mặc dù chúng tôi xinh xắn như một nàng công chúa, chú rể trong cổ vết lịch lãm tạo nên tình yêu tuyệt vời nhất của đôi ta ngày hôm nay, và minh chứng tình yêu của hạnh phúc của họ đó là một điều tuyệt vời nhất trong ngày đăng quang trọng đại. Anh cầm tay em cũng cầm tay, đôi ta gắn kết kể từ đây tơ hồng thắt chặt tình viên mãn, hạnh phúc muôn đời nghĩa thủy chung. Từ đây như đổ có đôi, như chim liền cành, như cây liền cành. Vâng, quá tuyệt vời. Giây phút này quý vị hãy dành cho họ một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng. Vâng, thưa tất cả quý vị, trên sân khấu tình yêu là đôi nương đẹp nhất trong ngày hạnh phúc. Và sau khi chèo lái con thuyền ước mơ thì tình yêu ấy có một công chúa vô cùng tuyệt vời.